Câu nói của Ronaldo làm thủ môn Costa bật khóc. Diogo Costa chia sẻ kỷ niệm khó quên với người đàn anh sau trận thắng cảm xúc trước Slovenia ở vòng 16 đội Euro. Cảm ơn vì đã cứu tôi không phải giành nghệ sớm. Đó là lời Cristiano Ronaldo nói với Diogo Costa. Sau khi thủ môn này có màn trình diễn xuất thần ở loạt luân lưu để giúp Bồ Đào Nha giành vé đi tiếp. Tôi đã khóc khi nghe Ronaldo nói những lời đó, Costa chia sẻ trong đoạn video trên fanpage của Euro 2024. Sau 4 trận đá chính tại Euro, Ronaldo vẫn chưa ghi bàn nào, dù là cầu thủ sở hữu nhiều cú sút nhất 20 lần. Ngay cả khi có cơ hội từ chấm 11m, tiền đạo 39 tuổi vẫn không thể hạ Jan Oblak. Cú đá hỏng phạt đền ở hiệp phụ thứ nhất đã khiến cả Ronaldo và mẹ của anh, bà Dolores, rơi nước mắt. May mắn vẫn mỉm cười với Bồ Đào Nha khi họ giành chiến thắng ở loạt luân lưu nhờ màn trình diễn tỏa sáng của thủ môn Costa. Chia sẻ sau khi trở thành vị cứu tinh của Bồ Đào Nha, Costa cho biết tất cả chúng tôi đều có niềm tin, ngay cả khi Ronaldo đã hỏng phạt đền. Niềm tin và sự đoàn kết đã giúp chúng tôi giành chiến thắng. Đây có lẽ là trận đấu hay nhất trong cuộc đời tôi. Tất nhiên chúng tôi đã phân tích những cầu thủ thực hiện quả phạt đền của Slovenia, nhưng họ cũng đã thay đổi cách sút. Tôi đã phán đoán theo trực giác và thật may khi có thể giúp đội đi tiếp, Costa chia sẻ thêm. Trận tứ kết giữa Bồ Đào Nha và Pháp diễn ra lúc 2 giờ ngày 6 tháng 7. Huấn luyện viên Bồ Đào Nha không đủ bản lĩnh loại Ronaldo. Cựu danh thủ Chris Sutton nêu quan điểm Ronaldo đang gây cản trở hơn là giúp ích cho tuyển Bồ Đào Nha tại Euro 2024. Không biết lời chỉ trích hướng về Cristiano Ronaldo sau màn trình diễn trước Slovenia. Một số gọi anh ta là kẻ ích kỷ, luôn giành quyền đá phạt và thích khoe mẽ. Nhưng thực ra, tôi đang nhìn vào Roberto Martinez, huấn luyện viên thiếu bản lĩnh đến mức gây ngạc nhiên khi ông đứng khoanh tay ở khu kỹ thuật. Martinez dường như sợ phải loại bỏ Ronaldo, dù ông được trao toàn quyền quyết định về chuyên môn, sắp xếp nhân sự trên tuyển Bồ Đào Nha. Một nhà cầm quân phải nhận ra khi cầu thủ nào đó không mang lại lợi ích cho đội bóng, dù họ là ai thì cũng phải dũng cảm đưa ra quyết định. Không ai phủ nhận sự nghiệp vĩ đại của Ronaldo. Nhưng vào đêm mùng 1 tháng 7, cậu ta giống như đứa trẻ mang bóng xuống công viên, khi đã chán thì nhét nó vào áo len đi về nhà, không cho ai khác chơi cùng. Đó là màn trình diễn đầy sự ích kỷ. Đáng hổ thẹn hơn khi Ronaldo sút hỏng phạt đền ở hiệp phụ, còn Bruno Fernandes chỉ đứng nhìn. Giọt nước mắt sau quả penalty bất thành của CR7 là bằng chứng cho thấy áp lực có thể ảnh hưởng đến cả những cầu thủ xuất chúng nhất. Rốt cuộc, Ronaldo cũng sút 11m chính xác, góp phần cùng Diogo Costa đưa Bồ Đào Nha vào tứ kết sau loạt luân lưu. Nhưng xét công bằng, tiền đạo Anas đang gây trở ngại cho đội bóng hơn là giúp ích. Đương nhiên, huấn luyện viên Roberto Martinez chịu một phần trách nhiệm. Ông có Goncalo Ramos, người từng ghi hat-trick vào lưới Thụy Sĩ trong chiến thắng 6-1 tại World Cup 2022. Khi huấn luyện viên tiền nhiệm Fernando Santos quyết định đẩy Ronaldo lên ghế dự bị, ông có Diogo Jota, người sở hữu hiệu suất ghi bàn ấn tượng, mới đem về quả phạt đền trước Slovenia. Ngoài ra còn Joao Felix rất khát khao thể hiện mình. Roberto Martinez không muốn loại Ronaldo thì càng cho thấy sự yếu đuối của mình trên băng ghế huấn luyện. Khi giải đấu được cứu rỗi bởi những kẻ tầm thường, Euro 2024 thật kỳ lạ. Trong khi những cuộc đài trên giữa các ông lớn gây thất vọng thì chính những đêm ít được chú ý giữa các đội bóng tầm thường lại cung cấp tính giải trí và cảm xúc vô bờ. Tại Red Bull Arena đêm thứ ba là một khung cảnh hoang dại. Cơn mưa tầm tã ập xuống, làm bật lên những đám cỏ sau mỗi tình huống va chạm. Cùng với đó là cơn mưa vật thể lạ với bia, cốc nhựa và cả đồng xu nhắm tới cầu thủ hai bên. Tiếng ồn cũng thật khủng khiếp. Chúng được tạo nên bởi đám đông người Thổ Nhĩ Kỳ vốn có một cộng đồng khổng lồ tại Đức, khiến Euro 2024 chẳng khác sân nhà. Được dẫn dắt bởi 6 tay, chúng không ngừng gõ nhịp phía sau cầu môn, họ hát và hét một cách cuồng nhiệt. Mặc dù bị áp đảo về số lượng, nhưng các khán giả Áo cũng cố gắng gây sự chú ý bằng tiếng ao âu hút kéo dài như sấm dậy. Bên trong sân, cầu thủ hai đội đã chơi một đấu như thể đó là lần cuối cùng trong đời. Đó là lý do Thổ Nhĩ Kỳ có bàn thắng ngay ở giây thứ 57, nhanh nhất ở vòng knock-out các kỳ Euro. Nhưng Áo cũng chẳng vừa, vùng lên mạnh mẽ ở khoảng thời gian tiếp theo. Những bước chạy rầm rập qua lại hai bên đầu sân thật phấn khích, kích động đám đông ở Red Bull Arena tăng thêm âm lượng, khiến không gian rung chuyển. Dưới góc nhìn của các nhà chiến thuật, chất lượng chuyên môn của trận đấu giữa Áo và Thổ Nhĩ Kỳ không phải rất cao. Áo được ca ngợi với khả năng pressing tầm cao lại thất bại thể hiện phẩm chất ấy. Họ cũng không thể làm chủ thế trận bởi rất kém trong việc duy trì chuỗi kiểm soát bóng. Phải đợi tới hiệp hai mọi thứ mới tốt dần lên, khi đến lượt Thổ Nhĩ Kỳ đột nhiên mất bình tĩnh và trở nên rời rạc. Cũng cân nhắc tới 3 bàn thắng. Chúng đều được tạo ra từ các tình huống cố định, phản góc, không phải các pha phối hợp, ban chuyền và dứt điểm bắt mắt. Tuy nhiên, đừng để ý tới các chuyên gia, đây vẫn là một trong những trận đấu hay nhất ở Euro 2024. Đó là đêm diễn bốc lửa, được chờ oai bởi khán đài nóng bỏng và hấp dẫn từ đầu đến cuối. Ngay những giây đầu tiên khán giả đã bị dựng dậy và đến những giây cuối cùng không một ai có thể ngồi yên. Chúng ta đang nói về pha cứu thua thế kỷ của Muskunov với phản xạ xuất thần, bay người vào vươn rộng cánh tay, hất văng cú đánh đầu cận thành của Christoph von Gardner.
Kịch bản suýt chút nữa thay đổi, nhưng cú nốc thần thánh ép nó giữ nguyên. Sau đó Thổ Nhĩ Kỳ kiêu hãnh tiến vào tứ kết, còn lại nước mắt cho Áo. Nhưng người Áo không phải xấu hổ vì màn trình diễn của họ, tương tự Italia vì hay cả những đội giành quyền đi tiếp là Anh, Pháp và Bồ Đào Nha. Các học trò của Zabranic đã cống hiến tất cả những gì họ có, luôn sẵn sàng cầm bóng để lao lên phía trước và không ngừng tạo ra cơ hội. Tất nhiên Thổ Nhĩ Kỳ cũng vậy, tuy đôi khi khá thất thường về chiến thuật và chất lượng cầm bóng, nhưng họ không bao giờ thiếu quyết tâm cũng như dũng khí. Euro 2024 từng được kỳ vọng sẽ mang đậm tính giải trí, cuối cùng trở thành nỗi thất vọng lớn lao. Các đội bóng lớn đầy ắp ngôi sao bỗng trở nên tính toán, ra sân với nỗi sợ hãi thua trận hơn là ham muốn chiến thắng. Những trận đấu diễn ra tẻ nhạt và người hâm mộ cũng cảm thấy phẫn nộ. Khán giả của Anh hay Pháp cảm thấy như bị phản bội, để rồi xem trận đấu là một cực hình thay vì tận hưởng. Ít ai ngờ, chính những đội bị đánh giá thấp như Áo, Thổ Nhĩ Kỳ và Georgia, Thụy Sĩ lại trở thành cứu tinh của giải đấu. Có hơi chút hoang dã nhưng đó mới là thứ bóng đá được mong đợi, với trái tim dũng cảm và tinh thần tận hiến. Những đội bóng này có thể không vô địch trong nhiều năm nữa, nhưng như tất cả vẫn nói, thực sự đã vô địch trong lòng người hâm mộ.